Chăn nuôi lợn hiện nay đóng góp lớn vào nền kinh tế và nguồn cung cấp thực phẩm chính cho con người. Tuy nhiên, ngành này cũng mang lại nhiều thách thức đối với môi trường. Các hoạt động liên quan tới chăn nuôi lợn, từ việc sản xuất thức ăn, quản lý phân lợn đến xử lý chất thải đều có thể gây ra tác động tiêu cực đến môi trường, không khí, đất và nước. Đặc biệt, việc xử lý chất thải trong quá trình chăn nuôi, nhất là chăn nuôi nhỏ lẻ vẫn chưa được chú trọng, gây ảnh hưởng xấu tới môi trường và sức khỏe con người. Do đó, hôm nay Dr. Vet sẽ cùng quý vị đi tìm hiểu kỹ hơn về các ảnh hưởng môi trường của chăn nuôi lợn và đề xuất một số giải pháp để giảm thiểu những tác động này để góp phần vào sự phát triển bền vững của ngành chăn nuôi lợn trong tương lai. Tác động tiêu cực đầu tiên mà chúng tôi nhắc đến là gây phát thải khí nhà kính. Chăn nuôi lợn đóng góp một phần đáng kể vào lượng khí thải nhà kính toàn cầu, chủ yếu là khí metan, CH4 và nitơ oxide N2O. Khí metan sinh ra từ quá trình tiêu hóa của phân lợn và từ phân lợn. Metan có tiềm năng gây hiệu ứng nhà kính cao gấp 25 lần so với CO2 trong một chu kỳ 100 năm. Nitơ oxide sinh ra từ việc quản lý phân lợn và sử dụng phân bón, có tiềm năng gây hiệu ứng nhà kính cao gấp 298 lần so với CO2. Tác động gây ô nhiễm nguồn nước. Chất thải từ chăn nuôi lợn chứa nhiều chất dinh dưỡng như nitrat, phosphat. Nếu không được quản lý đúng cách, chất thải này có thể làm ô nhiễm môi trường nước mặt và nước ngầm, gây ra hiện tượng phú dưỡng. Phú dưỡng làm tăng sinh khối của tảo và thực vật thủy sinh, dẫn đến làm giảm oxy trong nước và gây ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống thủy sinh. Trường hợp xả thải ra môi trường sẽ gây ô nhiễm trực tiếp tới nguồn nước, có thể gây chết động vật thủy sinh hoặc làm ảnh hưởng trực tiếp tới nguồn nước sinh hoạt. Tác động gây ô nhiễm đất. Chất hữu cơ và chất dinh dưỡng dư thừa tích tụ quá mức dẫn đến việc thay đổi cấu trúc của đất, làm chua đất hoặc làm giảm khả năng thoát nước và không khí của đất, làm giảm khả năng sản xuất nông nghiệp. Đồng thời, phân lợn có chứa nhiều vi sinh vật gây bệnh, nếu không được quản lý đúng cách, những vi sinh vật này có thể lây lan vào đất và từ đó lây nhiễm cho cây trồng và động vật khác, thậm chí có thể gây bệnh cho con người. Quá trình chăn nuôi lợn gây tiêu tốn tài nguyên môi trường. Chăn nuôi lợn yêu cầu một lượng lớn đất để trồng cây làm thức ăn chăn nuôi và sử dụng nước cho việc chăm sóc lợn. Điều này có thể dẫn đến tình trạng cạn kiệt tài nguyên đất và nước, đặc biệt ở những khu vực có nguồn tài nguyên hạn chế. Ảnh hưởng của mùi hôi và khí thải chăn nuôi. Các trang trại chăn nuôi thường phát ra mùi hôi khó chịu và khí thải có hại như NH3, H2S, CH4, tạo nên mùi hôi thối, có thể gây ra vấn đề sức khỏe cho con người và động vật sống xung quanh. Đặc biệt làm ảnh hưởng đến hệ hô hấp của người và vật nuôi. Ảnh hưởng của việc sử dụng kháng sinh và thuốc thú y trong chăn nuôi. Sử dụng kháng sinh và các loại thuốc thú y trong chăn nuôi lợn có thể dẫn đến tình trạng kháng sinh và ô nhiễm môi trường. Ngoài ra, nếu sử dụng kháng sinh bừa bãi thì dư lượng kháng sinh trong chất thải chăn nuôi có thể ảnh hưởng đến hệ vi sinh vật trong đất và nước, và thậm chí gây tình trạng tồn dư kháng sinh trong thịt lợn, gây ra các vấn đề sức khỏe và việc kháng kháng sinh. Vậy, giải pháp nào để giảm thiểu những tác động xấu của chăn nuôi lợn đến môi trường? Đầu tiên, quý vị nên cải tiến khẩu phần ăn, sử dụng các loại thức ăn có thể giảm lượng khí metan sinh ra trong quá trình tiêu hóa, cân đối khẩu phần ăn, sử dụng các chế phẩm sinh học để tăng cường tiêu hóa, tiết kiệm thức ăn và làm cho chất thải từ phân động vật sạch sẽ hơn. Xử lý và tái chế bã chất thải. Bã chất thải từ chăn nuôi như cỏ khô, rơm, cám, vỏ hạt có thể được sử dụng làm nguyên liệu sinh học để sản xuất bioga, nhiên liệu sinh học hoặc phân bón hữu cơ. Quản lý phân lợn và nước thải hiệu quả. Sử dụng hệ thống bioga giúp chuyển hóa khí độc hại như CH4, CO2, H2S thành nhiên liệu đốt hoặc điện năng thắp sáng. Ngoài ra, bùn cạn trong hầm bioga có thể được tận dụng để làm phân bón hữu cơ, giúp cải thiện đất để tăng năng suất cây trồng đáng kể. Sử dụng công nghệ xử lý hiện đại. Công nghệ xử lý hiện đại như việc sử dụng hệ thống quản lý phân hủy anaerobic, lò đốt sinh khối, hệ thống xử lý nước tiên tiến có thể giúp làm giảm tác động của chất thải chăn nuôi lên môi trường. Giải pháp giảm sử dụng kháng sinh, áp dụng các biện pháp phòng ngừa bệnh tật bằng sử dụng các sản phẩm thảo dược hoặc sử dụng thuốc bổ để tăng cường sức đề kháng và chủ động tiêm phòng vaccine cho đàn vật nuôi thay vì sử dụng kháng sinh để điều trị. Quý vị có thể sử dụng một số dòng thuốc bổ như Glucan C, Promulti, WS, vân vân. Tiếp theo là xử lý chất thải chứa kháng sinh. Sử dụng các công nghệ xử lý chất thải tiên tiến để loại bỏ dư lượng kháng sinh, thúc đẩy chăn nuôi bền vững, đổi mới và nâng cao các phương pháp chăn nuôi bền vững như chăn nuôi hữu cơ, hợp tác xã chăn nuôi, nuôi trồng thuần chay và giảm sự phụ thuộc vào hóa chất trong quá trình chăn nuôi. Chăn nuôi lợn có nhiều tác động tiêu cực đến môi trường, từ phát thải khí nhà kính, ô nhiễm nước và đất đến mùi hôi và khí thải. Tuy nhiên, với sự quản lý và áp dụng các công nghệ tiên tiến, các tác động này có thể được giảm thiểu đáng kể. Việc phát triển các phương pháp chăn nuôi bền vững không chỉ giúp bảo vệ môi trường mà còn nâng cao hiệu quả kinh tế và chất lượng sản phẩm chăn nuôi. Vừa rồi, Dr. Vet đã cùng quý vị đi tìm hiểu những ảnh hưởng của chăn nuôi lợn tới môi trường. Hy vọng đã đem lại thật nhiều thông tin hữu ích cho quý vị. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!